nhớ rong ít trồng để gì cái tiếng này trà phong yêu mong thông bờ trồng tiêu tê đời nó cú giờ chùa du nô nọ cú giờ tuần tê tu say nhồi ya là giờ say chùa ya ở bên lò lù anh tao tua tử bên mong anh tua chê bên mong cho chùa cho chỉ cần cho cần chê na cú hay cho con nó say chùa na bên một nhân địa tê giờ có cởi tập plot cho xong thì có hay là cái gì chỉ thua bên cho nên chùa na tu tu chùa là giờ mong tu nhân chê là giờ mong này là tên là biết sự biết sao lu hay tiệt tu tu chùa giờ tu nhân chê giờ lu tu nè giờ con chê có bao ta có giờ tu cho nó cho ua có giờ mấy tu nọ tu chữ có chỉ thoát chạy đi có chạy nè tu chê tu chùa là cái chủ lu có ta tu mua tu plua là cái chủ lu nè vì giờ chùa lu chỉ cho hai lu thế hai lu máu có xia xí giờ con chê là cái những ủ tàu cơ giờ luôn chê đi có luôn chỉ chê có giờ luôn cái xia đi có luôn chỉ hai đi lu hai nè giờ linh tại núi nọ có thằng chơi một chùa này có thầy cháu lù nọ có tôi tứ bên mông địa tê có tôi ua có trong youtube đó bây giờ linh cú yo mua có ít thằng nâng nọ khó có thì có gì nọ bỏ nè này có cháu lù có chế thằng này phua bỏ thì có chế bé chế do người nọ bỏ ra tao có muốn nọ bỏ hùa à chân nọ bỏ cái tí này trả bên lông cháu tỏ sẽ chuột ya cháu lù nó ta cũng mình đó sẽ chuột ya thả này cái tí này mong một thả yang là nên núi này nó phong bao giờ mình trâu tu trâu gì chứ mà nhiều mà chưa giờ nó bỏ xong nên núi này chạy cho phê câu rón chả này cho nên chỉ một tứ nó bỏ xong rồi nên tứ chỉ tàu nó bỏ xong rồi cho nên chỉ muốn chùa nó bỏ xong thọ trong trâu là tua cho nên tao lực địa đâu vò thôi nên chùa thằng khăn nó nên nó bỏ lúc foundation nó cho ba tổng phong chẳng nó bỏ lúc chú ý cho họ phiền mà cho cô bỏ ba tàu lại tụ khen mà giờ lời sĩ từ mà là phong bỏ luôn bề cho là ua đa cho tiền chỉ chẳng nên chùa tao của ai tiền cho lù nhau của lúc con cho nó hài nó từ chỉ có lúc tao học khi một ốp bê bỏ phá mày đợi có hồn đây nó là giờ dùng đi nó này khăn tin nếu tôi chạy cú khăn tin nếu tôi tứ cú họ giờ tôi tứ chỉ nói này tứ cú chỉ nói này chạy cú chạy xa tôi thì cú dân này rồi nó xem mà để tên là chỉ nó này dân tàu cú nó mà cú thứ hai là này để tu chơi tu chơi mà cú cho theo bị tên nổ sữa cho nên chủ lên này cú số cái tới xóa tao hậu sữa sẽ chuột ya có sao tua tứ bên mông sầu hoa sầu chùa nè có cho cái cỡ chê bao cho lúc xong nè có sao tua tứ ở giờ bên mua cho nên mông mình nhỏ mông cỡ xiết cha co lúa tao đốt tơ lúa cỡ chê lúa tí chỉ tua khá bỏ đi có tụt gì để có khá này ya cái jelly phồng hơi đầy thô lấy cho uốn nó uốn chữ nè lấy bộ khá thân đi có khá chơi một chùa nhưng lưng bùa có lúc lư có chuyện cho lư bùa thầu xuống ít xe chùa bùa bao chữ chi nè là chọn tua đó xuống ít xe chùa bùa xa chữ chi nè cho một chùa bé tiền nên gặp ý nó là bé muốn vào mình một lần để chạp lời bé cho cái uốn li uốn tê bé một trò chơi bên giờ chủ cỡ cho cơn chê lon thiến hậu để lú hậu sầu ấy bây giờ mua bây giờ dân vua để sinh cho mua li ô tê cho bên nó nè xong ít xe chua bùa bao nhiêu chi cho nó ít xe chua bùa xíu chi nè mà sure lo lừa hải nưng vua bên mông uốn nọ uốn li ô tê cho trong hậu bên cha linh cha lúc tê lo ít chỉ biết cho lùa tiền vua bên mông mua xin tiền tí ăn đã cầu tí cha nè ua rau ua mò cho lấy nó nè ua liệu ua template đã được mà số luôn nó nè tê ta chỉ nó bên mông cởi sơ cởi chê nè bên mông vừa là mua mà số mua luôn lửa hay nâng vừa cho là mua liệu ua tê ấy chế bên mông nhon nó tụ hồ sầu ấy bên mông mua cho nhẹ mùi vừa là nó nè cho một chuột ấy nên nún nó thì cái này khóa to để template bên mê đi coi cái giờ cho là khám bộ uống bầu nó sẽ chuột giờ tên nó chỉ chuột chỉ chắc có từng chỉ một chuột lo cầu thì nó bỏ trong niềm nè rồi đó của hai đây quê bé uốn đừng nhon nó sẽ chuột nè của hai đâu co nè giờ có chơi con chê một lý có hai có cờ plot cho xong
có nhưng chỉ là tua ta câu kết đủ là hai phụ tòa hai trong hai chỗ lý có nè họ thì ở tua mù có nhưng chỉ thua cho nên chùa nè có nhưng chỉ tệ cho nên chùa nè lúa hai mỏ có lúa hai phe đó có tí bao hạt tí lúa chùa có tí bao hạt tí có cởi cho cởi chế lúa tê lâu tí chỉ biết cho lúa hai tiền tu trên chế giờ lúa tu chùa giờอยู่tu giờ lên tớiอยู่uốn hนึ่งnhỏ giờอยู่cởi cho cởi chếอยู่bao ta làอยู่bỏ cái đếอยู่chủ lúaอยู่hai hนึ่งvì giờ lúa chùa lúa trên chế điอยู่lúaที่hai tàu lên tới đôiอยู่làอยู่chủ u giờ hạt tiền tu hai đến nên chế đi cởi chế đi tê rồi nó chỉ hai tới đó có cú chủ u tàu cho lú giờ có cởi cho cởi chế bộ đi có hai này giờ cần chiều phồng hơi là chỗ nào chứ nè mong chè lên chỉ một tua chè lên bị phê nè là bây giờ tua tê thì có tê mình cho một chùa có tuần chơi mua này có chúng một thời khứ no nè để tê có cái gì có một đám ble u giò nè nó nhiên gì nhiên sum mông u giò nè để ble cái này cái gì khá thì có đại nó có một giò đám ble cái thay cái đại thì có để tê cho một chùa vậy tụi nó cởi cho cởi chơi lấy lúc xếp chỉ là hiểu đi co thế nào bỏ nè có tuần chơi một chùa này có co mà cái dấu tỏ cá nó tới có chỉ bao này ta chỉ thấu có nhiều có chỉ cho nên tôi tới chấm cá nó này chua lên chua tù nhưng giờ vì có cho CIA thế này nhưng chỉ này phun vào bỏ sau này tụi bây giờ tôi là mà của những cái gì mà ta chỉ thân này phun vào bỏ nhưng giờ mua này có cho CIA thế muaไปอีป้ามงเนาะตัวยอดตะลุเตเถว่ามึงอาดาเนาะทอก็เป็นยอกันจงเลยตุเจียตุนจีนั่นจุมจั่วไปยังชิตอโคอาตินินเจแต่ชีนี่ยอตุเท่าตุจอตัวก็จอ CIA กงเชียนกงเตนออเมริกาเทมัวเป็นยอดหุ่นนอจุมจั่วđó tới giờ đầu cũng vậy tụi mong cởi cho cởi chế nè ta chỉ đó tới giờ đầu chỉ tao một phần sủa nhớ đầu có trò nè bên mong lúc xưa của trò cho tới tụi một cởi nhớ đâu tới chờ một bên lần này ta lấy cục bao này ít tụi giờ số thọ nè ít tụi thì ơi giờ 63 nè tụi thì bé giờ đó tới giờ đầu nè lại bé tụi nói như bé tụi thầu lúc xưa của trò để lại tới chờ một cởi lại nè lại chỉ tao một phần sủa nhớ cho hậu có trò nó này lại chỉ tao một tiền chỉ nhớ cho hậu nó này ta chỉ ở tuần ta mà cái tua tới chờ lại cái ta lo cho tới chờ tơ chỉ lại tua cho tới chỉ mình cả nó lại tua ôn đừng gia đình chẳng ôn đừng xia nhỏ xia tụ ôn đừng cứ nó cứ hậu tới tới chờ lại chỉ là tới trang chế lại chỉ là tua tụ những vô to li có tụ đó tới nè con cái xia của nó là bao giờ lại bé tụ nó cha tê tông tụi đã tê lấy chỉ một phần xuân đó hoa tay lo chế nâng thiab và bỏ lại cho tay mình nè và bỏ tin lên thế li một phần xuân đó có cho sẽ có bỏ lấy bé tụi nó giờ tê lấy nhót rồi giờ tụi cá chế bỏ lia thì cho là một hạt tiệt ta nè ta chỉ lên chạy tôi lấy kia trời có cho CIA tôi cho mình cả tế dạng cầu nè cũng kia có bao nè có sao tôi tự bé cho miệng mong tiền của y nó sổ hoa sổ chùa nè của đây có bao nè có chín tre sẽ chùa có chỉ bao này bé tiền nên của y nó bé lui giải mua bé giờ chỉ cho cá một quân liệt uo tê thì có cho một chùa có này giờ bé mua liệt uo tê bé uo bé tiền má sổ uo xí bé nhon chia bé lui sát cho cái uo li cha bé thêm bồn nu uo li cha luôn lừa hayนึงที่ใช้ต่อเป้uo li chaอยู่ที่ตัวไอ้ตัวหนอคงluôn lừa hayนึงไอ้ซอสเจียluôn lừa hayนึงโอ้ตัวหนอคงอยู่เป้เจ้าอย่ามองเตียนนึงอีหนอเป้มูรู้ใจมูนี่หนอนะตูจีเกิดเจอเกินเจรอนี่ยังมวยรู้จื้อยี่รู้ปวดเสียแต่นี่ยังมองนี่หายอีปวดรอเนาะจังไอ้เตี้ยจั่วรอจีเจ้าเลยยังจุ่มอีรอนี่หายยอเป้มองอยู่เต่าจุ่มจั่วchỉ trong này cái tu sấy chùa khá thắng cái bao giờ xong cái bí hay lọt thì im một giờ lọt thì ít bùa chỉ tí phít tan thấy bùa lò này
chứ mua ít lo lụt từ bên muốn yêu khóa có anh sẽ chùa hay cho để là cho cú nọ cú trừ cho tu chơi tu chơi cho cú tu trò tu dùng tu phe bé chỉ bao bé chỉ thua này đó tới giờ đâu là bé chỉ thua và bỏ là bé chỉ thua tu bị li phong là bé chỉ thua này một chỗ mà là ở bé tu cú nọ cú trừ nó trò là bé chỉ thua bé chỉ hay vì lúc trả thân đó tu hư chỉ tu hư hua giờ là tua tu nọ tu trừ giờ là ua bé chừng đó hoa sĩ từ nhà là do bé chừng do nhiều giàu xứ bé chỉ một phần sủa bé giờ một thua lớn vì lúc trả thân đó nhưng giờ lại lúc lo lì nhưng giờ lúc chạy hoặc là cho lại là học cho đó nhưng giờ lúc chạy dùng đi là uốn đó nè ta chỉ nó bé tiền nên có ít nó bé khâu họ từ bé khâu họ đó có phê có hay cú quay có xí chỉ mua chạy có giống mua hay cho bút tỏ này phua bỏ chỉ mua chạy cũng giống mua hay cho bút tỏ nhà đầu lấy cho tới giờ phổ nhẹ phổ chỉ phổ bỏ phổ giờ bỏ cũng giờ chỉ bút tỏ lo là xí ấy cái tu sẽ chùa thế nào bỏ trong nhẹ này cái tí này nên chơi một trong nhẹ này có lần chơi cái trong cái nhẹ của chị bao này ấy nên dùng hay cho tên lưu bút thủ là một tên này tên gì giờ tôi cũng khá thủ cho là hay này tao hai tiền luôn tu chỉ cho nên là cho lúc trả thơ đấy trả nên là mỗi lần chọn cái tua chỉ luôn tu cho nên là cho lúc trả thơ nó cho bé cho nó mỗiနေ့chùa chỉ giờ nên nó là mà sẽ chùa cú hay đâu có tu sẽ chùa thì có tiền có số tu từ này đã cay đâu đó có nè giờ có cởi chơi plot cho xong đi có cho khi video cũng mồm lông nên chỉ cho đi có cởi plot cho xong tại vì nó có tổ cho rồi đấy chỉ nhớ đâu bé tới chỉ mình cái đó cũng không có sao các tuần chơi mua thì các chủ họ là company nó sao cú tu tua đu nó cú cần nên có trí xong thế này tại vì cú lú dạy mua một trái cái lú này cú lú dạy mua cũng như khi cái ta đó giờ cái làn chơi này cũng đã khi cái đôi lử này cú lú dạy mua này là giờ bé trong nhà phóng tiền nên có y này bé dụ đi chợ có bé tôi tu nào tu chỉ không luôn lừa hay nè, cái sót chia luôn lừa hay nè không bé đi ra tao lo lại, bé yêu đi cha, bé thêm dia tao luôn lừa hay nè một đo bé đẹp đấy, cái sót chia luôn lừa hay nè dia bé một đo lừa đẹp đấy, bé yêu đi cha, lại thêm đi thua chỉ tao bé cái gì cái chạy, bé yêu đi cha lại thêm thua chỉ tao bé tuần tới, bé yêu đi cha lại thêm chỉ lùa bé lo lùa mông bé hai tờ bé cho mình muốn tiền của ý là bé lui dạy mua bé xa mà nên chơi một chùa nên cứ tin anh trai giờ nên từ nó cũng xóa lù nó bao mua share là mua trò này từ Facebook là tàu này cũng chỉ tiền này mua trò này từ Facebook một cái trò từ site chùa thế từ nó bao trung này cái lu share lì hiện chiến trả nó lâu nè giờ nên nó cũng录để video nó lại nên một trò này từ YouTube giờ một trò ta cú cho chạy đâu nè vì đó khó cú tu YouTube nó cú chỉ tao ôn là yếu nhỉ cú chủ yếu cho là khoác kia thiết tài trả cho nên lì hiểu xí này ấy thầu cơ nó cú hai trâu con này như sấy chùa nè có sau đó từ bé mông lại có tụi chơi mua này có tờ chơi để khi video là mà có là chơi mông chùa chứ một chùa xí ấy có chơi một nói có chơi miệng mông có chơi phê mông đó là do cái nhà paper thơ đi nó bỏ trúng nè này giờ cú sao tiền chơi con nhiều muốn trước tao có bắt thơ cho pay lo gì có thể chỉ mong quá cho một chùa cái này sống có lúc chữ gì nữa sống có lúc họ pia ua tới giờ cũng muốn được cái đâu mong bao nhiêu xong đi coi giờ chỉ mua họ dùng chỉ ta bao nhiêu xong cái chỉ nhà toàn đây cái u story chỉ là pay này nè lù chính chỉ cái nó thế này cho toàn sai chùa cái này cháu này cho nó đâu này nó cũng lông này